Một kỳ nghỉ ở Việt Nam, gia đình người Anh lột xác về tư duy, hạnh phúc ở đây thật sự quá nhiều. Một kỳ nghỉ bình thường, tưởng chừng chỉ là một chuyến đi như bao gia đình khác. Nhưng không ngờ, sau hơn 3 tuần rong ruổi khắp miền Trung Việt Nam, một gia đình đến từ nước Anh đã trải qua một cú lột xác thực sự về cách nhìn nhận hạnh phúc. Họ từng sống giữa nhịp sống vội vã, nơi mọi thứ đều tính bằng đồng bảng, bằng deadline và bằng stress. Thế mà ở Việt Nam, nơi có những ly cà phê 15.000 đồng, những bữa ăn đầy ắp chỉ với vài bảng Anh, và cả một cộng đồng ấm áp, thân thiện, họ đã bắt đầu tự hỏi liệu hạnh phúc có thật sự cần phải đắt đỏ đến thế không? Video hôm nay là câu chuyện đầy xúc động về hành trình chạm vào hạnh phúc giản dị của gia đình Paul và Lily, một cặp vợ chồng người Anh cùng 2 đứa con nhỏ, Alex và Boris. Họ đã chọn Việt Nam làm điểm đến du lịch hè, nhưng những gì họ mang về không chỉ là ảnh đẹp, mà là một góc nhìn mới về cuộc sống, về giá trị thật của thời gian bên nhau, và một điều họ không ngờ nhất, hạnh phúc ở Việt Nam thật sự quá nhiều. Gia đình Paul và Lily, những người đã đến Việt Nam với tâm thế của một du khách, nhưng rời đi với trái tim đầy ắp cảm xúc và một tư duy hoàn toàn đổi mới. Họ đã tìm thấy gì ở Hội An mộng mơ, Đà Nẵng sôi động và những con đường đầy xe máy của Việt Nam? Họ đã lột xác như thế nào để nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở những thứ xa xỉ, mà ở những điều giản dị nhất? Các bạn đã sẵn sàng chưa? Bám chắc tay lái, đội mũ bảo hiểm và cùng mình phóng xe máy vào hành trình này nhé! Câu chuyện mở đầu vào một buổi sáng dịu dàng ở Hội An, nơi ánh nắng vàng len lỏi qua những con phố nhỏ. Tiếng chim hót hòa cùng tiếng rao của người bán hàng rong và không khí tràn ngập mùi hương của cà phê Việt Nam. Chỉ có Paul, ông bố vui tính người Anh, và cô con gái Di xuất hiện trong khung cảnh đầu tiên với nụ cười rạng rỡ trên môi. Paul mở vlog, chào mọi người, nếu đây là lần đầu các bạn xem, mình là Paul, đây là Di, và sau này sẽ có Alex và Boris. Hôm nay, tụi tôi sẽ chia sẻ một ngày trong cuộc sống của một gia đình Anh ở Việt Nam, nơi tụi tôi đã sống được 2 tháng. Di, cô bé 10 tuổi đầy năng lượng, chen vào với giọng hào hứng, tối qua con không ngủ được, cứ như hôm sinh nhật vậy, vì hôm nay tụi mình sẽ làm một điều siêu thú vị. Bao cười lớn, giải thích, cuộc sống ở đây không giống ở Anh chút nào. Ở Anh, mọi thứ đều vội vã, còn ở Việt Nam, mỗi ngày đều như một cuộc phiêu lưu. Kế hoạch của bố con Paul và Di là đi bộ từ căn hộ nhỏ ở Hội An ra bãi biển An Bàng, một bãi biển nổi tiếng với cát trắng mịn và không khí yên bình. Nhưng họ không chỉ đi dạo, mà sẽ ghé một tiệm để lấy một bất ngờ, thứ mà Paul hứa sẽ thay đổi cách cả nhà trải nghiệm Việt Nam. Trên đường đi bộ, Paul và Di bị cuốn hút bởi nhịp sống đường phố Hội An. Họ đi ngang qua những quầy hải sản tươi rói, nơi tôm cá còn bơi lội trong thau nước. Các cô bác ngồi nướng đồ ăn trên bếp lửa đỏ rực ngay bên lề đường, và đỉnh nhất là một bác tài xế xe máy đang gắn cả một cái rơ moóc to đùng vào phía sau xe. Paul tròn mắt, Di, con nhìn kìa. Chỉ trong 20 mét đi bộ, bố thấy 2 tiệm hải sản, một bác sửa xe máy và một người gắn rơ moóc vào xe máy như thể đang chơi xếp hình. Mọi thứ ở đây cứ như hỗn loạn, nhưng lại hài hòa kỳ diệu. Di cười khúc khích, bố ơi, ở đây cái gì cũng lạ, nhưng vui lắm. Paul gật gù, đúng vậy, ở Anh, đường phố chỉ có xe hơi và vỉa hè trống trơn. Nhưng ở Việt Nam, mọi thứ sống động như một bộ phim. Tuy nhiên, Paul cũng thật thà chia sẻ một khía cạnh đời hơn, tôi không ghét Việt Nam đâu, nhưng đi ngang mấy thùng rác, trời ơi, mùi kinh khủng. Như phô mai thối hay thịt hỏng vậy. Di chen vào, đùa, chi si boom, khiến cả hai bố con bật cười. Điểm đến đầu tiên của Paul và Di là tiệm cho thuê xe máy, nơi họ gặp một anh chàng người Việt mà Paul gọi là Big Steven, mình sẽ gọi là anh hùng để gần gũi hơn với khán giả Việt. Paul tiết lộ bất ngờ mà cả nhà mong chờ, thuê một chiếc xe máy để khám phá Việt Nam như người bản địa. Ở Việt Nam, xe máy là vua. Tôi muốn chở cả nhà 4 người trên một chiếc xe, đúng kiểu Việt Nam luôn, Paul hào hứng. Paul trò chuyện với anh hùng, hỏi về chiếc xe máy màu xanh, anh ơi, chiếc xanh này còn không? Tụi tôi cần chở 4 người. Anh hùng cười thân thiện, còn hết, anh chọn thoải mái. Paul giải thích, ở Anh, chở 4 người thế này chắc bị cảnh sát tóm ngay, nhưng ở Việt Nam, miễn là vừa là đi. Di thì phấn khích, con muốn ngồi sau bố, phóng xe thật nhanh. Việc chọn mũ bảo hiểm lại là một câu chuyện hài hước. Paul lo lắng vì Boris, cậu con trai út, có cái đầu to hơn bố. Tôi sợ không di xa, nắp mũ xong xuôi. Cả nhà lại quay về tiệm của anh hùng để đổi mũ lớn hơn. Paul cười lớn, đầu Boris to như cái nồi cơm điện, phải đổi mũ thôi. Sau khi chọn được mũ, Paul và Di quay về nhà để đón Alex và Boris. Paul kiểm tra xe, đội mũ cho Di và chuẩn bị cho chuyến đi đầu tiên. Anh ngạc nhiên với giá thuê 130.000 đồng. Ở Anh, thuê xe thế này chắc tốn gấp 10 lần. Di reo lên,
bố ơi, nhanh lên, con muốn đi xe máy ngay bây giờ. Bao lần đầu cầm lái xe máy, có chút run, tôi chưa lái xe máy bao giờ, mà còn cầm điện thoại quay vlog, chắc ngu ngốc quá. Di cười, bố cẩn thận nha, đừng làm con té. Bao bật cười, yên tâm, bố có bảo hiểm rồi, té thì cũng không sao. Cả hai bố con hòa mình vào dòng giao thông Hội An, bấm còi inh ỏi và cười vang. Đây là khoảnh khắc đầu tiên họ thực sự sống như người Việt, phóng xe máy, hòa vào nhịp sống sôi động và cảm nhận sự tự do mà ở Anh họ chưa từng có. Giờ là phần kịch tính nhất, các bạn ơi. Bao cầm lái xe máy, chở cả nhà 4 người, và hành trình này đúng là một bom tấn cảm xúc. Đầu tiên, họ quay lại đón Alex và Boris, nhưng lại phát hiện mũ của Boris vẫn không vừa. Thế là cả nhà phải vòng về tiệm của anh Hùng để đổi mũ. Bao cười lớn, tôi nói rồi mà, đầu Boris to như cái nồi cơm điện, phải đổi mũ thôi. Anh Hùng, với nụ cười thân thiện đặc trưng của người Việt, nhanh chóng tìm một chiếc mũ lớn hơn và cả nhà lại sẵn sàng lên đường. Khi cả 4 người chen chúc trên chiếc xe máy màu xanh, Bao thốt lên, đây mới là du lịch thực sự. Cả nhà trên một chiếc xe, phóng qua những cánh đồng lúa bát ngát, gió mát rượi, trời xanh trong vắt. Lily ngồi sau, ôm Boris, cũng hào hứng, tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ chở cả nhà trên xe máy, nhưng ở Việt Nam, cái gì cũng có thể. Alex thì liên tục chỉ trỏ, bố ơi, nhìn đồng lúa kìa, đẹp như trong phim. Chuyến đi qua những cánh đồng lúa Hội An không chỉ là một hành trình di chuyển, mà là một trải nghiệm sâu sắc. Bao chia sẻ, ở Anh, tụi tôi bị cuốn vào công việc, deadline và áp lực. Nhưng ở đây, chỉ cần một chiếc xe máy, một con đường qua đồng lúa và cả nhà ở bên nhau, tôi cảm thấy hạnh phúc thực sự. Đây chính là khoảnh khắc mà gia đình Paul bắt đầu lột xác, họ nhận ra rằng hạnh phúc không cần phải đắt đỏ, không cần nhà cao cửa rộng, mà chỉ cần những giây phút giản dị bên gia đình. Điểm dừng chân đầu tiên là quán Mít Hội An, một quán cà phê siêu thơ mộng nằm bên dòng sông ở Hội An. Bao mô tả, quán này đẹp như tranh, có không gian ngoài trời thoáng đãng, lầu trên với những góc ngồi nhỏ xinh và view sông thì đúng là đỉnh của chóp. Cả nhà gọi món trà cam quế và Lily không ngớt lời khen, trà này ngon tuyệt, vị cam thơm lừng, quế thì ấm áp, uống vào là mê luôn. Bao cũng đồng tình, ở Anh, tụi tôi phải trả cả chục bảng cho một ly trà, nhưng ở đây, chỉ vài chục ngàn là có một ly trà ngon hơn gấp vạn lần. Lily còn bổ sung, tôi có thể ngồi đây cả ngày, nhâm nhi trà, ngắm dòng sông và nghe tiếng chim hót. Đây đúng là thiên đường. Trong lúc Lily đi chơi với bạn, Bao, Alex và Boris ngồi chill tại quán, tận hưởng không khí yên bình của Hội An. Tiếp theo, cả nhà đưa Lily đến một sân cầu lông, một hoạt động rất phổ biến ở Việt Nam, đúng không các bạn? Lily hào hứng tham gia, tung cú đánh cầu đầy năng lượng, còn Paul thì tranh thủ quay cảnh cộng đồng trường học ở Hội An. Anh nhận xét, người Việt ở đây thân thiện quá, trẻ con chơi đùa, người lớn hỗ trợ nhau, cảm giác như một đại gia đình. Alex và Boris cũng thích thú chạy theo chị, cổ vũ và cười vang. Nhưng khoảnh khắc đỉnh nhất ở đây là gì? Kem. Cả nhà kéo nhau đi ăn kem và Paul tiết lộ kem ở đây là thứ tuyệt nhất. Có kem mochi, kem cuộn, đủ vị luôn. Boris chọn kem mochi mềm dẻo, còn Alex mê kem cuộn với mứt trái cây. Paul kể thêm, ở Anh, kem ngon thì đắt lòi mắt, nhưng ở đây, giá rẻ mà ngon không tưởng. Nhìn cảnh cả nhà vừa ăn kem vừa cười đùa, mình thấy hạnh phúc của họ thật giản dị mà đáng quý. Sau khi vui chơi ở Hội An, gia đình Paul quyết định tăng tốc đến Đà Nẵng, thành phố hiện đại với những tòa nhà cao tầng, khách sạn sang chảnh và nhịp sống sôi động. Paul nhận xét, Đà Nẵng khác Hội An nhiều lắm, ở đây nhộn nhịp hơn, đông đúc hơn, nhưng vẫn có cái charm riêng mà tôi không thể cưỡng lại. Điểm đến đầu tiên ở Đà Nẵng là Boys Kitchen, một quán ăn mà gia đình này cực kỳ yêu thích. Họ gọi món trứng, bơ và bánh pancake matcha. Bao không thể ngừng khen, bơ ở Việt Nam sao mà mịn thế, ngon thế. Ở Anh, bơ cứng như đá, còn ở đây, mịn như kem luôn. Lily thì mê pancake matcha, bánh mềm, thơm, kem matcha béo ngậy, ăn vào là ghiền ngay. Alex và Boris cũng thích thú, vừa ăn vừa cười, khiến cả nhà hàng rộn ràng. Nhưng drama nhỏ lại xảy ra. Bao, với tính đãng trí đỉnh cao, lại quên điện thoại trên xe máy, lần thứ 3 trong ngày. Anh cười lớn, tôi đúng là ông bố đoảng, cứ nhảy xuống xe là quên hết mọi thứ. May mắn là người Việt Nam siêu đáng tin, không ai lấy điện thoại của Paul, khiến anh cảm thán, người Việt đúng là tuyệt vời, tôi cảm thấy an toàn lắm. Lily chen vào, ở Anh, để quên đồ thế này là mất ngay, nhưng ở đây, mọi người thật thà quá. Sau bữa sáng ngon lành, cả nhà kéo nhau đến một siêu thị lớn ở Đà Nẵng để mua sắm. Ở Hội An,
chỉ có các cửa hàng tiện lợi nhỏ, nên họ phải đến Đà Nẵng để tìm những thứ như bơ, xà phòng hay kem đánh răng. Bao ngạc nhiên khi bước vào siêu thị, trời ơi, ở đây có đủ thứ trên đời, từ xà phòng matcha đến sữa chim yến đựng trong chai thiếc. Đặc biệt, họ phát hiện ra phô mai vị trái cây. Bao tròn mắt, phô mai dâu, chuối, nho, xoài, thậm chí có cả phô mai sữa. Trời ơi, cái gì thế này? Alex và Boris thì mê mẩn kệ đồ ngọt, liên tục chỉ trỏ, bố ơi, mua cái này đi, cái kia nữa. Nhưng Paul và Lily kiên quyết, hôm nay ăn kem với ngũ cốc rồi, không mua kẹo nữa đâu. Cả nhà còn tìm thấy xà phòng dừa giá chỉ 29.000 đồng, tức là chưa đến 1 bảng Anh. Paul ngỡ ngàng, sống ở Việt Nam rẻ thế này, tôi không muốn về Anh nữa. Lily bổ sung, ở Anh, mọi thứ đắt đỏ, từ đồ ăn đến sinh hoạt. Nhưng ở đây, chỉ vài chục ngàn là có thể sống thoải mái cả ngày. Drama chưa dừng lại đâu nhé. Khi ra về, Paul lại quên chỗ đỗ xe máy. Anh chạy vòng vòng trong bãi đỗ, vừa tìm vừa đùa, tôi đúng là thảm họa, lần nào cũng quên. Lily thì trêu, anh mà ở Việt Nam lâu chắc phải cột xe vào người mới nhớ. Nhìn cảnh cả nhà vừa tìm xe vừa cười, mình thấy gia đình này đúng là siêu đáng yêu, luôn biến những tình huống phai thành niềm vui. Sau khi mua sắm, gia đình Paul quyết định ghé thăm một căn hộ cũ ở Đà Nẵng, nơi họ từng ở khi mới đặt chân đến Việt Nam. Căn hộ này không chỉ là nơi ở, mà còn là nơi lưu giữ những kỷ niệm đầu tiên của họ ở Việt Nam. Tại đây, họ gặp lại chú chó tên Nâu, Paul phát âm hơi sai, nhưng mình đoán là Nâu để gần gũi hơn, và mấy con mèo to như sư tử. Paul kể, hồi ở đây, tụi tôi hay dắt Nâu đi dạo quanh khu phố, còn Lily thì chơi với mấy con mèo suốt ngày. Lily, cô bé 10 tuổi, từng quay một vlog về căn hộ này trên kênh YouTube riêng của mình, và Paul tự hào khoe, con bé nhà tôi cũng là YouTuber đó nha, quay video siêu xịn luôn. Cả nhà chơi đùa với chú chó Nâu, vuốt ve những con mèo và ôn lại kỷ niệm. Boris, cậu bé 6 tuổi, hào hứng, con mèo này to như sư tử, bố ơi. Paul cười lớn, ở Việt Nam, mèo cũng phải chất hơn ở Anh. Sau một hồi vui chơi, cả nhà nói lời tạm biệt với căn hộ và chú chó Nâu, có thể tụi tôi sẽ quay lại đây một lần nữa trước khi rời Việt Nam. Hành trình về Hội An bắt đầu, nhưng không hề dễ dàng. Trên đường đi, Lily buồn ngủ, suýt ngủ gật sau lưng Paul, khiến anh phải đánh thức liên tục, con ơi, đừng ngủ, té bây giờ. Paul kể, tôi phải vừa lái xe vừa giữ con bé, cảm giác như đang diễn xiếc. Drama thực sự đến khi Paul nhận ra xe máy chạy bằng pin chỉ còn 13 km, trong khi quãng đường về Hội An cũng đúng 13 km. Paul lo lắng, trời ơi, liệu tụi tôi có về được không? Pin xuống không rồi kìa. Lily thì trấn an, bố ơi, cứ bình tĩnh, ở Việt Nam cái gì cũng có cách. Và đúng là phép màu đã xảy ra. Cả nhà về đến Hội An đúng lúc pin về không, và anh Hùng, người cho thuê xe, đã sẵn sàng với cục pin mới. Paul thở phào, tôi tưởng phải đẩy xe về, may quá có anh Hùng cứu nguy. Lily cười lớn, ở Việt Nam, mọi thứ luôn có cách giải quyết, đúng là đất nước thần kỳ. Các bạn ơi, đây là phần cảm xúc nhất của hành trình. Sau một ngày dài, gia đình Paul trở về Hội An và nghỉ ngơi một chút vì trời nóng gian. Buổi chiều, họ kéo nhau ra bãi biển An Bàng, một trong những bãi biển đẹp nhất Việt Nam, để gặp gỡ một cộng đồng siêu đặc biệt, những gia đình quốc tế đang sống ở Hội An. Paul xúc động chia sẻ, tụi tôi đã đi du lịch 4 năm, qua Nam Mỹ, châu Âu, nhưng chưa bao giờ gặp một cộng đồng tuyệt vời như ở đây. Trên bãi biển, trẻ con chơi đùa, tìm cua và thuê ván bungee board để lướt sóng. Boris hào hứng khoe, tôi tìm được con cua, nhưng nó chết rồi. Paul cười lớn, thằng bé đúng là nhà thám hiểm, cứ thấy cua là lao vào bắt. Alex và Lily thì mê lướt sóng trên ván bungee board, vừa chơi vừa hét lên thích thú. Trong khi đó, người lớn, bao gồm Paul và Lily, ngồi chill với vài chai bia, trò chuyện và ngắm hoàng hôn rực rỡ. Paul mô tả, mẹ thì ngồi bên kia, bố thì uống bia ở đây, trẻ con chơi trong nước và hoàng hôn thì đẹp như tranh. Đây đúng là giấc mơ. Điều đặc biệt ở Hội An không chỉ là cảnh đẹp, mà là cộng đồng, cả người Việt lẫn người nước ngoài, đều thân thiện và cởi mở. Paul tâm sự, ở đây, tôi cảm thấy được hiểu, được đồng cảm. Mọi người sống tự do, yêu thích khám phá và trân trọng thời gian bên gia đình. Tôi chưa bao giờ cảm thấy hạnh phúc như thế này. Lily, người mẹ, bổ sung, ở Anh, mọi thứ đều vội vã, đều tính bằng tiền. Tôi luôn lo lắng về hóa đơn, công việc, deadline. Nhưng ở Việt Nam, một ly trà cam quế giá 20.000 đồng, một bữa ăn ngon chỉ vài chục ngàn và một buổi chiều trên bãi biển với gia đình là đủ để thấy hạnh phúc ngập tràn.
Bao chia sẻ thêm, tôi nhận ra rằng hạnh phúc không cần đắt đỏ. Ở Anh, tụi tôi tiêu cả trăm bảng cho một bữa ăn nhà hàng, nhưng chẳng bao giờ thấy vui như khi ăn bánh pancake matcha ở Boys Kitchen hay ngồi ngắm hoàng hôn ở An Bàng. Đây chính là cú lột xác lớn nhất của gia đình Paul. Họ nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở tiền bạc hay vật chất, mà ở những khoảnh khắc giản dị bên nhau, ở sự kết nối với con người và thiên nhiên. Paul khuyên khán giả, nếu các bạn đang phân vân về việc du lịch hay sống ở nước ngoài, hãy đặt Hội An vào đầu danh sách. Nơi đây có tất cả, cảnh đẹp, con người thân thiện và một cộng đồng tuyệt vời. Lily gật gù, tụi tôi không muốn rời Việt Nam nữa, thật đấy. Các bạn ơi, hành trình của gia đình Paul kết thúc một cách siêu đáng yêu. Vì mải vui trên bãi biển An Bàng, Paul quên tắt máy quay và anh phải quay lại để nói lời cảm ơn các bạn đã xem video, tụi tôi rất trân trọng. Nếu được, hãy like, subscribe và chia sẻ để ủng hộ tụi tôi nha. Nhìn gia đình Paul hòa mình vào cuộc sống Việt Nam, từ việc phóng xe máy qua đồng lúa, nhâm nhi trà cam quế bên sông, đến cười đùa trên bãi biển An Bàng, mình thấy tự hào vô cùng về đất nước mình. Việt Nam không chỉ đẹp bởi cảnh sắc, mà còn đẹp bởi con người, bởi những trải nghiệm giản dị mà sâu sắc. Gia đình Paul đã lột xác tư duy, từ chỗ quen với nhịp sống vội vã, đắt đỏ ở Anh, đến việc trân trọng những điều nhỏ bé ở Việt Nam. Một chiếc xe máy chở cả nhà, một ly trà giá vài chục ngàn và những nụ cười bên bạn bè. Họ đã tìm thấy hạnh phúc thực sự, thứ hạnh phúc không cần phải đắt đỏ, mà chỉ cần trái tim rộng mở và một tinh thần sẵn sàng khám phá.